Đà Nẵng phát hiện thêm hàng chục người Trung Quốc nhập cảnh trái phép. Theo Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, ca bệnh COVID-19 thứ 416 dù chưa xác định có phải lây nhiễm từ những người Trung Quốc nhập cảnh trái phép hay không, nhưng qua vụ việc lần này thì cần phải vá lại những khoảng trống trong việc kiểm soát biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc. Báo cáo tại cuộc họp trực tuyến với Thường trực Chính phủ sáng ngày 25 tháng 7, thì ông Lê Trung Trinh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho hay, qua rà soát trong ngày 24 tháng 7, thì lực lượng công an đã phát hiện thêm 21 người nước ngoài, đa phần là người Trung Quốc, nhập cảnh trái phép vào địa phương này. Như vậy, tính đến nay, tổng số người nước ngoài nhập cảnh trái phép được phát hiện tại Đà Nẵng là 52 trường hợp, trong đó phần lớn là người Trung Quốc. Cơ quan công an đã khởi tố vụ án và bắt giam 3 người, gồm 2 người Việt và 1 người Trung Quốc, liên quan đến đường dây đưa người trái phép từ Trung Quốc sang. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cho rằng tình trạng người nước ngoài, chủ yếu là người Trung Quốc, nhập cảnh trái phép đang hết sức nguy hiểm, dẫn chứng việc Đà Nẵng và Quảng Nam phát hiện rất nhiều trường hợp nhập cảnh trái phép. Thứ trưởng cho rằng đã có sự lỏng lẻo trong việc kiểm tra và kiểm soát. Và theo ông Nguyễn Văn Sơn thì ca bệnh COVID-19 thứ 416 dù chưa có khẳng định là lây nhiễm từ các đối tượng nhập cảnh trái phép, nhưng qua vụ việc lần này thì chúng ta cần phải vá lại khoảng trống trong việc kiểm soát biên giới. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn cho biết, Công an Đà Nẵng đã phối hợp với các địa phương để kiểm tra đồng bộ sau khi khởi tố 3 đối tượng trong đường dây đưa người Trung Quốc sang. Và điều này cho thấy sự móc nối để đưa người nhập cảnh trái phép. Lực lượng chức năng đã phải đi từng nhà để kiểm tra và phát hiện thêm 21 người ở Đà Nẵng. Thực thấy thì cho thấy có rất nhiều vấn đề và đề nghị Thủ tướng chỉ đạo kiểm soát trên cả nước. Và theo Thứ trưởng của Bộ Công an thì việc Đà Nẵng phát hiện 52 người nhập cảnh trái phép, Quảng Nam là 21 người là những con số không hề nhỏ. Việc kiểm soát đang còn rất lỏng lẻo. Cái này thì liên quan đến rất nhiều bộ ngành và trong đó thì có cả công an, quốc phòng, và Bộ Công an sẽ chỉ đạo công an các địa phương có đường biên để phối hợp với biên phòng để tăng cường kiểm tra và kiểm soát, ông nhấn mạnh tại cuộc họp. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã chỉ đạo các bộ các ngành xem xét đường dây đưa người trái pháp luật vào Việt Nam và xem họ đưa vào như thế nào và đi bằng đường dây nào và trách nhiệm thuộc về ai, Thủ tướng nhấn mạnh. Và kết luận tại cuộc họp thì Thủ tướng cho rằng trong 99 ngày qua và không có ca lây nhiễm trong cộng đồng nên rất đáng biểu dương lực lượng y tế, quân đội và công an. Tuy nhiên cũng vì đó mà có tình trạng lỏng lẻo và chủ quan ở một số ngành và địa phương. Thủ tướng đánh giá việc xuất hiện người nước ngoài xâm nhập trái phép vào Việt Nam cho thấy quản lý chưa thật sự chặt chẽ. Chính vì thế mà toàn hệ thống, nhất là các hệ thống quân đội, công an và địa phương cần phải tăng cường quản lý địa bàn một cách chặt chẽ hơn. Với ca bệnh thứ 416, thì Thủ tướng yêu cầu các cấp và thành phố Đà Nẵng bình tĩnh xử lý, nhưng phải kiên quyết đối với các khu vực mà bệnh nhân đã đến và sinh hoạt. Đà Nẵng sẽ phải tiếp tục điều tra truy vết và cách ly tập trung đối với những người F1 một cách an toàn. Ngoài ra thì Thủ tướng đề nghị Bộ Công an điều tra và khởi tố đường dây đưa người trái phép vào Việt Nam và phải xử lý nghiêm việc này. 6 thanh niên đưa người Trung Quốc nhập cảnh qua biên giới một cách trái phép. Công an Quảng Ninh đã khởi tố và bắt tạm giam nhóm đối tượng từ 18 đến 24 tuổi về hành vi tổ chức đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép. Ngày 25 tháng 7, thì Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam 6 thanh niên đang cư trú tại thành phố Móng Cái về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Nhóm thanh niên gồm Vòng A Sủi 23 tuổi, Vòng A Hay 21 tuổi, Ninh Văn Xuân 18 tuổi, Phùng Quang Phóng 22 tuổi, Phùn Văn Dũng 19 tuổi, cùng trú tại xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái, Quảng Ninh, và Lý A Thằng 24 tuổi, trú tại xã Đại Dực, huyện Tiên Yên, Quảng Ninh. Và theo điều tra thời gian làm việc tại Trung Quốc và các mạng xã hội WeChat, thì Vòng A Sủi đã có kết bạn và làm quen với nói chuyện với một người tên là A Lùng. Ngày 9 tháng 6 thì A Lùng gọi cho Sủi đặt vấn đề thuê Sủi tổ chức đưa một số người Trung Quốc sang Việt Nam và qua thành phố Móng Cái. Sủi đồng ý và chốt giá là 4.000 nhân dân tệ một người, tức là hơn 13 triệu đồng, và cùng với A Lùng đến gặp nhóm người của Trung Quốc. Sau đó thì Sủi rủ em trai A Hay cùng với em họ A Tằng, sau đó gọi thêm 3 người Xuân, Phóng và Dũng tham gia. Cả nhóm thống nhất phân chia nhiệm vụ với nhau. Trong đó thì Sủi đứng đầu đường dây liên lạc với A Phùng để liên lạc và nhận người. Sau đó sẽ cử A Hay trực tiếp đi đón. Còn Tăng, Xuân, Phóng và Dũng được giao nhiệm vụ đứng đợi ở gần biên giới để cảnh sát lực lượng chức năng tuần tra ở đây. Ngày 9 tháng 6 thì A Hay dùng bè xốp đi theo sông sang biên giới khu vực cột mốc 1355 thuộc xã Bắc Sơn, thành phố Móng Cái, Quảng Ninh để đón 2 người Trung Quốc.
Cả nhóm sử dụng mô tô đưa người đến trung tâm thành phố Móng Cái để tìm cách tiếp tục đi sâu vào nội địa của Việt Nam. Và ngày 10 tháng 6, tại khu vực trên, thì nhóm này tiếp tục tổ chức đưa đón thêm 4 người Trung Quốc qua biên giới một cách thành công. Và khi đang di chuyển tới nội địa, thì cả nhóm đã bị cơ quan chức năng phát hiện và bắt giữ. Đường dây đưa người Trung Quốc vào Đà Nẵng trái phép. Mở rộng điều tra vụ án, thì công an phát hiện các cá nhân Việt Nam đã đưa hơn 30 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào thành phố Đà Nẵng. Sáng ngày 25 tháng 7, thì công an Đà Nẵng cho biết lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 30 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Đà Nẵng. Và theo điều tra ban đầu, thì những người này vào địa phương theo đường dây do công dân Việt Nam câu kết với các cá nhân của Trung Quốc tổ chức. Thiếu tướng Vũ Xuân Viên, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng cho biết, tại cuộc họp khẩn cấp diễn ra ngày hôm qua, ông đã chỉ đạo công an các địa phương bám sát địa bàn, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp không khai báo tạm trú, khai báo không trung thực và trốn cách ly, hay là không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch và hành vi chống người thi hành công vụ. Người đứng đầu Công an Đà Nẵng cho biết thêm, hiện tại số khách nước ngoài lưu trú tại Đà Nẵng rất đông, song có nhiều người không khai báo tạm trú theo đúng quy định. Do đó thì Công an Đà Nẵng đề nghị người dân nếu phát hiện gần nhà mình có những người lạ mặt cư trú, nhất là du khách nước ngoài, thì phải báo ngay cho cảnh sát khu vực để cơ quan chức năng kiểm tra và giám sát. Trước đó vào tối ngày 21 tháng 7 thì Công an Đà Nẵng đã khởi tố vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh vào Việt Nam trái phép theo điều 348 Bộ luật hình sự. Và liên quan đến vụ án này thì cơ quan điều tra đã bắt khẩn cấp 3 nghi can, gồm có một người Trung Quốc và 2 người Việt Nam trong đường dây đưa 27 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Thiếu tướng Vũ Xuân Viên cho biết ngày 16 tháng 7 thì lực lượng chức năng Đà Nẵng đã kiểm tra hành chính một khách sạn ở quận Sơn Trà và phát hiện ra 27 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép. Ngay sau đó thì công an đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát bệnh tật CDC Đà Nẵng lấy mẫu xét nghiệm dịch COVID-19. Kết quả thì những người này đều âm tính với COVID-19. Và cũng trong cùng ngày thì công an Đà Nẵng đã đưa 17 người Trung Quốc đến một khách sạn và giao cho công an quận Sơn Trà giám sát và không cho họ đi ra cộng đồng. Và những người còn lại thì đang được cách ly tại các cơ sở y tế khác. Dịch COVID-19 ở Đà Nẵng có thể đã xuất hiện từ ngày đầu tháng 7. Quyền Bộ trưởng Y tế cho rằng dịch có thể đã bắt đầu từ đầu tháng 7 và cho đến nay thì Đà Nẵng đã trải qua 4 chu kỳ lây nhiễm và có thể còn rất nhiều trường hợp lây nhiễm nữa. Và tinh thần chỉ đạo lần này được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh khi chủ trì cuộc họp vào sáng ngày hôm nay ngày 27 tháng 7 về phòng chống dịch COVID-19 trong bối cảnh vừa xuất hiện một ca dương tính tại thành phố Đà Nẵng. Theo người đứng đầu của chính phủ, sau 99 ngày không có ca mới trong cộng đồng và khi phát hiện ra ca nhiễm đầu tiên mang số là 416 ở Đà Nẵng, thì chính quyền địa phương và Bộ Y tế đã có nhiều biện pháp ngăn chặn sự lây lan. Đà Nẵng đã chủ động bao vây khoanh ổ dịch và ngành y tế thì tăng cường cán bộ trực tiếp vào Đà Nẵng. Quân khu 5 đã huy động bộ đội hóa học khử trùng nơi có những bệnh nhân dương tính. Đồng thời Đà Nẵng cũng đã chủ động giãn cách một bước như là không tập trung trên 30 người và khuyến cáo làm thủ tục để khách rời Đà Nẵng. Và tối ngày 26 tháng 7, và các hãng hàng không đã tăng cường hàng chục chuyến bay để đưa khách rời khỏi thành phố. Tuy nhiên, trước tình hình ngày càng phức tạp thì Thủ tướng yêu cầu tiếp tục chỉ đạo đề cao cảnh giác và có biện pháp mạnh mẽ để không bị bất ngờ xảy ra về dịch Covid-19 ở Việt Nam. Người đứng đầu chính phủ đã chỉ đạo không để dịch bệnh bùng phát và lan rộng ở Đà Nẵng và các địa phương khác. Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phải coi việc xử lý trường hợp nhiễm bệnh mới phát hiện trên địa bàn là nhiệm vụ chính trị quan trọng, đột xuất và cần tập trung chỉ đạo. Những dịch vụ không cần thiết phải dừng lại và chúng ta chưa dùng từ phong tỏa thành phố Đà Nẵng nhưng phải có cấp độ cách ly xã hội, Thủ tướng nêu rõ. Và nếu không có động thái dứt khoát thì thất bại trong công cuộc này. Và nếu không có thái độ dứt khoát thì sẽ thất bại trong công cuộc này. Do đó, cuộc họp sẽ quyết định những biện pháp mạnh, đồng bộ để xử lý tình hình, Thủ tướng yêu cầu. Dịch ở Đà Nẵng có thể đã xuất hiện từ tháng 7. Báo cáo tại cuộc họp thì quyền Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết hiện chưa có đủ bằng chứng là 4 ca nhiễm vừa công bố ở Đà Nẵng là có cùng một nguồn lây. Có thể dịch đến từ nhiều nguồn và khởi phát của dịch bắt đầu từ cộng đồng. Chủng virus ở bệnh nhân Đà Nẵng là chủng mới so với các chủng đã tồn tại ở Việt Nam, là chủng đã xâm nhập từ bên ngoài. Ông Nguyễn Thanh Long cho rằng dịch có thể bắt đầu từ tháng 7 và cho đến nay Đà Nẵng đã trải qua 4 chu kỳ lây nhiễm và có thể còn rất nhiều trường hợp lây nhiễm nữa. Ông nhận định rằng khả năng diễn biến rất phức tạp và có thể lây lan ra các địa phương khác. Hiện tại thì Bộ Y tế đã cử 4 đội cán bộ tinh nhuệ nhất vào Đà Nẵng để hỗ trợ phòng chống dịch.
Và đến 6 giờ sáng ngày 27 tháng 7 thì Việt Nam không ghi nhận ca mắc Covid-19 mới. Và hiện tại tổng số ca mắc Covid-19 là 420 ca, và trong đó đã điều trị khỏi là 365 ca. Và theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch bệnh thì 2 bệnh nhân mắc Covid-19 ở Đà Nẵng đang được tiên lượng là rất nặng. Bệnh nhân 46 thì đang được can thiệp ECMO, còn bệnh nhân 48 thì sốt nhẹ và thở máy. Bác sĩ đánh giá bệnh nhân sẽ còn tiếp tục thở máy và lọc máu liên tục trong thời gian dài. Và tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe và cách ly, và tính đến nay là 11.954 người, và trong đó thì 232 người cách ly tập trung tại bệnh viện, 10.922 người thì đang cách ly tập trung tại các cơ sở khác, và 800 trường hợp thì được cách ly tại nhà và nơi lưu trú.